Xin kính chào quý vị. Hội chợ thủy sản quốc tế Vietfish 2023 vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 23 đến 25 tháng 8 vừa qua, với hơn 420 gian hàng của hơn 220 doanh nghiệp đến từ 14 quốc gia và vùng lãnh thổ. Hội chợ đã thu hút hơn 15.000 lượt khách tham quan, trong đó có rất nhiều nhà nhập khẩu và đối tác nước ngoài đến từ các nước. Vietfish đã thực sự trở thành sự kiện truyền thống của ngành thủy sản Việt Nam, là nơi hội tụ các doanh nghiệp trong toàn chuỗi thủy sản, từ thức ăn, con giống, nuôi trồng, chế biến, xuất khẩu và các đơn vị phụ trợ. Vietfish là cơ hội gặp gỡ, thắt chặt mối quan hệ hợp tác, giới thiệu sản phẩm mới tới khách hàng và cũng là cơ hội để các doanh nghiệp tiếp cận với những công nghệ tiên tiến, những dịch vụ hiện đại, giúp kết nối toàn chuỗi thủy sản được hiệu quả hơn. Với chủ đề Điểm đến kết nối chất lượng, Vietfish 2023 đã giới thiệu đến khách hàng quốc tế những sản phẩm thủy sản chất lượng cao, đa dạng và tiện lợi. Sau Vietfish 2023, hy vọng tình trạng xuất khẩu trầm lắng nửa đầu năm sẽ thay đổi cục diện theo chiều hướng khởi sắc hơn. Tính đến hết tháng 7, xuất khẩu thủy sản đã mang về chưa tới 5 tỷ đô la, thấp hơn 26% so với cùng kỳ năm 2022. Từ năm 2021 trở lại đây, dịch bệnh Covid, chiến sự Nga-Ukraine, lạm phát đã khiến cho diễn biến xuất khẩu thủy sản bị xáo trộn, không theo quy luật hàng năm là sẽ tăng cao hơn vào nửa cuối năm, đặc biệt là giai đoạn quý 3. Năm 2023 cũng vậy. Tới hết tháng 7, xuất khẩu chưa có xu hướng hồi phục rõ ràng, dù tháng 5 đã đạt mức cao nhất là 808 triệu đô la, nhưng 2 tháng tiếp theo lại chững lại. Riêng xuất khẩu cá tra chỉ đạt mức cao nhất vào tháng 3, sau đó lại có chiều hướng giảm dần. Xu hướng này thể hiện rõ ở cả thị trường Mỹ và Trung Quốc là hai thị trường lớn nhất của cá tra Việt Nam. Trong khi đó, xuất khẩu tôm tuy chưa đột phá, nhưng 3 tháng gần đây có doanh số cao hơn hẳn so với những tháng đầu năm. Sự khởi sắc thể hiện rất rõ rệt ở thị trường Mỹ khi mà doanh số tăng liên tục qua các tháng. Xuất khẩu tôm sang Nhật Bản và Hàn Quốc cũng có tín hiệu tăng từ tháng 3, nhưng không duy trì được đà tăng trưởng liên tục. So với tôm và cá tra thì xuất khẩu các mặt hàng hải sản khai thác giảm nhẹ hơn, giảm 15% so với cùng kỳ năm ngoái và duy trì doanh số ổn định qua từng tháng. Những thị trường tiêu thụ hải sản lớn nhất gồm Nhật Bản chiếm 28,5%, Mỹ chiếm 15%, Hàn Quốc 11%, EU chiếm 9%. Trong số đó, các loài hải sản khai thác nhập khẩu vào Việt Nam để chế biến xuất khẩu và gia công xuất khẩu cũng đóng góp một phần cho doanh thu ngành hải sản. Do vậy, trong khi đa số các doanh nghiệp đều bị sụt giảm xuất khẩu trong thời gian qua, thì vẫn có những doanh nghiệp đạt doanh số cao hơn cùng kỳ năm ngoái nhờ nguồn nguyên liệu nhập khẩu để phục vụ cho loại hình chế biến xuất khẩu này. Thưa quý vị, Cơ quan Kiểm dịch và An toàn Thực phẩm Bộ Nông nghiệp Mỹ FCC vừa kết thúc chương trình thanh tra một số doanh nghiệp chế biến xuất khẩu cá tra nhằm đánh giá hệ thống kiểm soát vệ sinh an toàn thực phẩm đối với cá tra xuất khẩu sang Mỹ. Kết quả thanh tra tích cực, một lần nữa khẳng định uy tín và chất lượng cá tra xuất khẩu của Việt Nam, đồng thời sẽ là động lực thúc đẩy xuất khẩu cá tra sang Mỹ trong những tháng tới. Ngoài ra, sau tin Nhật Bản xả nước thải nhiễm hạt nhân, có thể người tiêu dùng Nhật sẽ thận trọng hơn với tiêu thụ thủy sản nội địa, do vậy sẽ tìm đến thủy sản nhập khẩu nhiều hơn. Các thị trường khác cũng cân nhắc việc nhập khẩu từ Nhật Bản và các nước láng giềng của Nhật sẽ tạo cơ hội cho thủy sản Việt Nam. Những thông tin trên cùng với lại dấu hiệu kinh tế hồi phục ở một số thị trường sẽ đem lại hy vọng cho xuất khẩu thủy sản những tháng tới. Với dự báo lạc quan, doanh số xuất khẩu cả năm 2023 sẽ đạt trên 9 tỷ đô la, giảm 18% so với năm 2022. Quý vị vừa theo dõi bản tin thị trường thủy sản của Vasep. Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin tới.